Hi, xin chào anh em. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn anh em đi đèo Sa Com lên Đà Lạt nha. Thì từ Đức Trọng lên Đà Lạt là có 3 con đèo, là đèo Pren là đèo anh em hay đi á, đèo xe máy đi được nha. Còn đèo Mimosa là đèo rất là xấu, đường nó xấu kinh khủng luôn, chỉ có xe tải đi thôi. Và một con đèo thứ ba, và con đèo ít anh em biết tới là đèo Sa Com. Đây là con đèo được khánh thành cách đây khoảng 6-7 năm rồi đó, lâu lắm rồi. Là con đèo từ chân đèo Pren lên tới trên Hồ Tuyền Lâm nha, là nó sẽ đi tới Hồ Tuyền Lâm luôn. Là hiện tại là mình mới đi qua trạm thu phí ở Đức Trọng nha. Đức Trọng là chân đèo Pren, cuối đường cao tốc Liên Khương Đà Lạt nha. Và bây giờ mình sắp tới cái điểm đi qua đèo Sa Com. Tức là đây mình đang hướng từ Đức Trọng lên Đà Lạt nha. Đây các bạn nhìn thấy cái lối ra exit nhập làng vậy chưa? Đây bên phải là các bạn hướng dẫn anh em đi theo rẽ qua tay phải, đi xuống cái cầu vượt cái hầm, gọi cái này cái hầm qua đường nha. Đây rẽ tay phải. Mình mà đi thẳng một hướng nữa tới chỗ đèo đi thẳng hướng nữa tới chỗ thác Pren rồi đó, thì mình quẹo phải qua đây thì mình sẽ đi qua bên kia đường. Đây, ở đây là cái hầm vượt. Ây da, ây da, ây da, ây da. Ây da. Trong hầm có gái. Và mình đã đi qua bên đường bên kia rồi. Thì ở đây anh em đi bên này thì anh em không quen nè, mình sẽ đi ra đây. Mình chỉ nha. Đây là mấy chị bán hồng nè. Đây là khu bán hồng. Ở trên kia là từ Pren đi xuống, từ chân đèo Pren nè đi xuống nè. Đây là đường cao tốc. Hồi nãy là mình đi bên kia là mình đi lên, cho nên mình vượt cái cầu vượt, cái hầm vượt ở dưới á, thì mình đi qua bên này rồi. Thì bây giờ mình sẽ không ra bên này, bên phải nữa nha. Bên phải đó mình sẽ về lại Đức Trọng đó. Đây mình sẽ đi thẳng qua đây. Đây anh em thấy homestay Nhân An nha. Còn nếu mà anh em nào đi từ đèo Pren xuống á, thì anh em nhớ đi tới mấy chị bán hồng rồi nè, chỗ Sam đi rồi Nhân An đồ nè. Đó thì anh em nhìn tới bên tay phải, anh em thấy một cái con đường quẹo phải nha. Thì lúc đó mình sẽ đi lên đèo Sa Com. Đây là đường đi lên đèo Sa Com nè. Giả Quyền mọc đẹp chưa? Giả Quyền nở đẹp chưa chứ? Thì bây giờ mình sẽ quẹo trái. Theo cái hướng mình đi thì mình sẽ quẹo trái lên đèo Sa Com đó. Anh em đi nhiều quá chứ. Đèo Sa Com nha. Thì cái đèo Sa Com này tại sao lại phải đi đèo Sa Com? Thì những người mà ví dụ như họ đi từ Đức Trọng lên, họ muốn vô Hồ Tuyền Lâm thẳng luôn, không lên Đà Lạt á, thì họ sẽ đi đèo Sa Com này thì nó nhanh hơn. Đi thẳng vào đèo Sa Com, đi thẳng vô Hồ Tuyền Lâm luôn á. Và những cái lúc ví dụ đèo Pren nó bị sự cố, một là kẹt xe, hai là đổ cây, ba là bị tai nạn gì đó, và đèo Pren đang bị kẹt xe không đi được á, thì mình sẽ quay lại, mình vòng xe lại và mình sẽ đi đèo Sa Com này. Đèo Sa Com này nó rất là vắng, tại vì ít người đi á, ít người biết đến, và đi nó sẽ xa hơn đèo Pren một xíu, nhưng mà đi sướng lắm anh em à, đi rất là sướng luôn. Thì bây giờ mình đang đi từ đầu đèo nè, mình sẽ hướng dẫn anh em tới khi Hồ Tuyền Lâm tiếp nha. Anh em hãy xem cái đoạn đường đi rất là đẹp luôn. Mình mà đi ban ngày, đi buổi sáng á, còn đẹp hơn nữa. Nhiều người không biết cái đèo Sa Com này á, khi mà ví dụ như đèo Pren kẹt xe hay là bị sự cố chặn đường không cho lên á, mà họ đi cái đèo Mimosa là gãy, thật sự là gãy. Anh em cứ thử đi đèo Mimosa đi, mình cái chắc luôn là những anh em từ Sài Gòn lên đi lần đầu sẽ hay đi lộn cái đèo Mimosa để lên Đà Lạt nha. Tại vì lúc mà đi qua khỏi thác Pren á, để mà đi lên được đèo Pren anh em phải rẽ phải, rẽ trái và vòng lên đèo Pren mới được. Còn nếu mà anh em đi thẳng là chắc chắn anh em sẽ đi vô đèo Mimosa rồi. Và cái đèo Mimosa là đèo tởm nhất trong cái Đà Lạt này. Mình nói tởm nhất luôn á. Anh em đi rồi sẽ biết. Ổ gà ổ voi như là như rơm như rác á. Anh em đi xe sót xe thôi luôn. Cho nên mình ở đây mình biết mình đi đèo Sa Com thì nó tiện hơn. Anh em thấy đường đẹp không? Đường bao đẹp luôn, ban ngày trời nắng nữa còn đẹp nữa.
Đường này vắng vẻ lắm, có ai biết đâu. Với lại đèo này nó xa hơn đèo Bren khoảng 3 đến 4 cây chưa. Nếu bình thường mình đi mình sẽ đi đèo Bren, nhưng mà ví dụ như là sự cố hay gì không đi được đèo Bren thì mình sẽ đi đèo Sa Com. Đây, các bạn trẻ đi chụp hình ở đây rất là nhiều nè. Thực ra là nhiều người cũng biết cái đèo này rồi, tại vì cái đèo này cũng có một số bạn chỉ đường rồi. Thì hôm nay mình làm lại cho dễ rõ hơn thôi. Anh em thấy xe ô tô dựng đây chụp hình rất là nhiều. Nghe mấy khúc cua, mấy khúc ôm cua mà leo lên trên núi mà chụp xuống nó nhìn bao đảo luôn. Và mình đã tới ngay khu Hồ Tuyền Lâm rồi nha. Và khi các bạn nhìn thấy cái nhà này và nhìn thấy cái biển kia, khu du lịch Đá Tiên kìa, thì các bạn quẹo phải nha. Đây mình sẽ quẹo phải đây. Mình đi thẳng lên kia là khu du lịch Đá Tiên rồi. Và ở đây mình sẽ quẹo phải để qua ngay cây cầu Hồ Tuyền Lâm. Mấy xe tải nó cũng khôn đó nha. Bữa nay đi đường đèo này nó đẹp hơn cái đường đèo Mimosa. Thì mấy anh hay đi đường này, nó vừa nhanh hơn mà nó vừa đỡ hại xe nữa chứ. Thì từ lúc vô cái đường mà quẹo phải lúc nãy, lúc mà tới chỗ khu du lịch Đá Tiên, lúc mà mình quẹo phải thì lúc đó là đã hết cái đèo Sa Com rồi cho mọi người. Thì từ cái đèo Sa Com đó là đoạn cuối đèo rồi, thì qua đây là Hồ Tuyền Lâm rồi, không còn là đèo Sa Com nữa. Đèo Sa Com nó chỉ ngắn vậy thôi, nó khoảng 7-8 cây gì đó là mình vô tới Hồ Tuyền Lâm này là mất khoảng 9 cây rồi. Trong khi đó đèo Bren chỉ mất khoảng 10 cây. Và mình tới ngay chỗ cái thác nước này thì mình đi qua cầu rẽ trái nha. Đi qua cầu. Và nếu các bạn đi trái thì các bạn lên Đà Lạt này, còn phải thì các bạn ra lại đèo Bren. Đó, thì hiện tại mình đang lên Đà Lạt thì mình quẹo trái. Ôi, xe tải đi đường này nhiều quá trời luôn nè. Nay đèo Mimosa xấu quá mà. Sao đi nổi nữa. Ôi, đông chưa. Kẹt xe đèo Hồ Tuyền Lâm. Các bạn cứ đi thẳng thôi nha, đi thẳng luôn là mình đi tới đường Triệu Việt Vương. Đây tới cái đoạn ngã ba ngã tư này á, các bạn đi thẳng luôn nha. Còn nếu mình quẹo phải thì mình sẽ ra lại đèo Bren. Ở đây có một cái camera bán tốc độ cho mọi người. Đây, bên trái là đi về khu đường hầm đất sét á, Xì Chum, làng Xì Chum cũng nằm đó luôn. Và mình đi thẳng thì mình lên Đà Lạt. Tới khúc này thì mình cứ đi thẳng vòng bên phải, đi thẳng nha. Cái đúng đường mình thì mình đi thôi. Đây thì mình đi thẳng bên trái nè. Và tới cái đường này thì mình quẹo trái quẹo phải gì cũng được. Đường
còn mấy các bạn ra trung tâm, ra Hồ Xuân Hương thì các bạn nên quẹo phải nha, quẹo phải để ra đường Trần Phú. Còn quẹo trái thì mình sẽ ra đường Trần Lê. Nói chung hai cái đường này nó cũng song song với nhau thôi. Và clip của mình đến đây là kết thúc. Hôm nay mình đã hướng dẫn cho các bạn đi một con đèo mới lên Đà Lạt là đèo Sa Com. Là con đèo này hướng từ Đức Trọng lên Hồ Tuyền Lâm nha. Và con đèo này để chữa cháy khi mà các bạn đi đèo Pren không thể đi đèo Pren á, thì các bạn đi đèo Sa Com. Ok, clip của mình đến đây là kết thúc. Mình bạn nào thấy hay á, thì like cho mình, còn thấy không hay thì xin subscribe cho mình nha. Ok, xin chào anh em, tạm biệt anh em.